Ủa, sao tự nhiên đường phố im ru vậy? Có chuyện gì đang xảy ra hả? Trời ơi, heo gì mà có tới 5 móng vậy? Đây đâu phải chuyện bình thường nữa. Không, không thể tin được, rồng vàng thật sự tồn tại sao? Nếu bạn muốn biết trận sẽ kết thúc thế nào thì nhớ đăng ký kênh ngay bây giờ trước khi mình kể tiếp cái kết. Mọi người chạy đi, đừng đứng lại nữa, nguy hiểm lắm.